Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 87, sau khi Vương Lâm thu phục được thượng cổ hồn phiên, anh ấy đã liềm phóng người lên đứng lơ lửng giữa không trung và xuất ra toàn bộ thực lực mạnh nhất của mình. Làm xong, thanh âm Vương Lâm vang lên quát: "Chư vị luyện hồn tông, ra đây chiếm một trận đi." Lời Vương Lâm vừa dứt, từ phía xa, một nữ tử tu vi hóa thần đã liền lao lên. Thế nhưng, khi cô ta định lao lên thì Vương Lâm thanh âm vang lên quát: "Lui!" Lời Vương Lâm vừa dứt, phía xa, nữ nhân kia đã bị một luồng kinh khí kinh người tỏa ra chấn bay về phía sau. Chứng kiến cảnh tượng này, một gã hóa thần khác quát lớn: "Cuồng vọng!" Lời vừa dứt, từ trong tay lão ta, một sợi xích uốn lượn liềm phóng về phía trước. Đối diện với nó, cấm phiên rung lên, từ trong nó, một thanh trường thương lập tức xuất ra, Vương Lâm nháy mắt đã phóng nó về phía đối thủ. Chưa hết, theo sau hồn phiên khi đó còn là Kỳ Lân cùng hàng ngàn linh hồn khác như vũ bão ầm ầm lao về phía trước. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc nó chuẩn bị đánh tới người tu sĩ kia thì một thanh âm trầm thấp vang lên nói: "Tiểu Hữu, lão phu chờ ngươi đã lâu." Lời lão vừa dứt thì công kích của Vương Lâm cũng ngừng lại. Nhìn chín gã hóa thần của luyện hồn tông, vị lão nhân kia nói: "Chín người các ngươi lui ra ngoài trước đi." Tới đây, lão tiến về phía Vương Lâm nói: "Tàng Ngưu, ta đợi ngươi đã 2 năm rồi, ta tặng ngươi một thứ." Dứt lời, lão chỉ tay về phía luyện hồn phong nơi Liễu Mi đang đứng rồi quát: "Liễu Mi, ta cho ngươi 10 giây, ngươi hãy ra khỏi đây đi. Nếu không, dù là đệ tử Chu Tước, ta cũng sẽ lấy mạng. Tiền bối, vạn bối có sư mệnh trong người, mà ta cũng không chọc giận ngài, ngài cần gì phải làm như thế?" "Còn 6 giây, 4 giây." Lời vừa dứt, lão liềm phất tay, một cái hồn phiên với ký tức khủng bố kinh người xuất hiện. Thấy thế, Liễu Mi giật mình nói: "Thập ức hồn phiên ư?" Dứt lời, cô ta liềm phóng người đi và biến mất khỏi nơi này. Nhìn theo bóng dáng kia vừa rời đi, vị lão nhân cười nhẹ nói: "Tàng Ngưu tiểu hữu, chút lễ nhỏ ngươi thấy thế nào?" "Đó phải là hậu lễ thì đúng hơn, tiền bối không sợ đắc tội với Chu Tước Quốc sao?" "Có gì đáng ngại, đến hôm nay, cái lão Chu Tước kia cũng không thể khiến cho cả Chu Tước Quốc phải dốc sức cho hắn. Tiền bối có gì phân phó, xin cứ nói." "Không vội, vừa rồi chỉ là phần lễ vật thứ nhất. Bây giờ, lễ vật thứ hai ta sẽ giúp ngươi khôi phục nguyên thần, gia tăng tu vi." Nói xong, lão không đợi Vương Lâm mở miệng, trong mắt lập tức hiện ra chút ánh sáng vàng rồi chiếu lên người anh ấy. Tới đây, thân thể Vương Lâm lập tức chấn động, từng luồng dao động không ngừng tỏa ra. Tuy nhiên, Vương Lâm vẫn lẩm bẩm nói: "Không đủ." Nghe thế, một luồng uy áp mạnh gấp 10 lần lúc trước cũng liền ập tới. Ngay lập tức, nó liền khiến Vương Lâm run người. Tuy vậy, nhiều đây vẫn chưa đủ. Như hiểu ý, vị lão nhân kia liền gia tăng áp lực, vừa làm lão vừa nói: "Đã 200 năm qua, lão phu không sử dụng tới tiên lực anh biến kỳ, nhận lấy đi." Nói dứt lời, một luồng uy áp như thủy triều ập tới liềm phá tan phong ấn, giúp Vương Lâm khôi phục nguyên thần, vết sẹo kia cũng liền biến mất. Tới đây, Vương Lâm hít sâu vào một hơi, sau đó, anh ấy hướng quyền về phía vị lão nhân kia nói: "Cảm tạ tiền bối." "Bây giờ cảm ơn ta vẫn còn quá sớm, lão phu vẫn còn phần lễ vật thứ 3, người có dám nhận không?" "Tiền bối, ta có gì không dám." "Được, Tàng Ngưu, phần lễ vật thứ 3 của lão phu là giúp tu vi của ngươi đạt tới hóa thần hậu kỳ đỉnh phong, về phần ý cảnh, ngươi phải tự mình lĩnh ngộ." Nói xong, thân thể lão thoáng động rồi liền phi hành về phía vòng sáng màu huyết sắc trước mắt. Từ trong đó, lão ta lấy ra một cái hồn phiên và nói: "Đây là thập ức hồn phiên, có nó, luyện hồn tông bất diệt, nếu nó bị hủy thì luyện hồn tông của chúng ta cũng bị diệt. Bây giờ, ta sẽ lợi dụng nội lực của hồn phiên giúp tu vi của ngươi tăng lên hóa thần hậu kỳ, ngồi xuống đi." Nghe vậy, Vương Lâm cũng liền làm theo. Chỉ trong nháy mắt, theo bàn tay vị lão nhân kia khẽ động, từ trong hồn phiên, một luồng linh lực kinh người cũng lập tức tỏa ra, rồi sau đó đi vào cơ thể Vương Lâm. Cứ thế, Vương Lâm ngồi tại chỗ, trải qua một hồi lâu sau, từng luồng ánh sáng lóe lên. Cứ thế, từng luồng linh lực kinh người không ngừng nhảy vào cơ thể, Vương Lâm rốt cuộc cũng đột phá nhảy vọt tới hóa thần hậu kỳ. Tới đây, vị lão nhân kia nhìn Vương Lâm nói: "Tàng Ngưu, người nhớ kỹ lão phu tên là Độn Thiên, người có thể hấp thu được bao nhiêu thì hấp thu." Không lâu sau, Vương Lâm vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Thấy thế, vị lão nhân kia hỏi: "Tàng Ngưu, thứ này ngươi hấp thu có đủ hay không?" "Tiền bối, ta có thể hấp thu bao nhiêu thì hấp thu đúng không?" "Được, tùy ngươi. Phần đại lễ thứ 3 này lão phu không hề keo kiệt." Nghe vậy, Vương Lâm liền gật đầu rồi nhắm mắt lại. Sau đó, anh ấy lẩm bẩm truyền âm nói: "Bổn tôn, chúng ta cùng nhau hấp thu." Lời vừa dứt, trong sân cốc bên ngoài tiên di chi địa, bổn tôn của Vương Lâm chợt mở hai mắt. Nhất thời, một luồng linh lực vô hình như một sợi dây liên kết lập tức chảy vào cơ thể. Cứ thế, linh lực từ hồn phiên chảy đến đâu, nó liền bị Vương Lâm và bản tôn hấp thu đến đó. Phải rất lâu sau, Vương Lâm mới dừng lại, hai mắt khẽ mở ra. Thấy thế, Độ Thiên lão cười cười nhìn Vương Lâm nói: "Tàng Ngưu tiểu hữu, người đúng là không khách khí. Đa tạ 3 phần đại lễ của tiền bối, nếu có chuyện gì xin cứ nói." Nghe được câu hỏi này, Độ Thiên cũng không giấu, toàn bộ mọi chuyện cũng liền được ông kể hết cho Vương Lâm nghe. Cuối cùng, ông mới nói cho Vương Lâm biết bí mật thật sự về thân phận của Vân Tước Tử. Đồng thời, ông cũng nói cho Vương Lâm biết anh chính là người được Vân Tước Tử chọn lựa để đấu tranh cho vị trí Chu Tước Tử đời tiếp theo. Và sau khi nói hết mọi chuyện, người kia trầm giọng rồi trịnh trọng hỏi: "Người có bằng lòng gia nhập luyện hồn tông, trở thành người nối nghiệp tiếp theo hay không?" Nghe vậy, Vương Lâm như đứng hình.
và liệu rằng tiếp theo tập 88 sẽ còn diễn ra như thế nào. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!